Yeah, my hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something. Yeah, we late, but this shit's fantastic. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Yeah, I feel so old. Gotta waste no time, gotta wait. TAPER phê thì cần thì bác sĩ nóng quý bụi the great update lại chân luôn mẹ tụ ngay đầu chặt nó sẽ thấy tụ anh xong mới làm chặt quay xong rồi cần thì phải đón này xuống TAPER phê cần thì đón ta xuống TAPER phê ta xuống hay là hi phải mà hay là hi phải lên hay là gì nó phải làm cắt đón ta xin mình vào xuống là có sắm nó hay là hi năng thì nó sẽ phát tăng hay là hi đón tới hi outline hi làm xiêm của người ta kan anh foundation ang thau yan xiêm về lóc rồi chứ đang phát khối nồng nan khối chín tuổi phát hiện hậu sắm nan anom nan chuan anh làm po cái tỷ lệ á làm chặt là làm giống một phải làm gì cái làm cái giống tiền ta chuan tiền đâu ta hi hi lại chính về là liền chuan kia nghe cần thì làm slope fake goal về đòn tàn super camo xuống Poch không nghe post xuống chẳng phải đâu người ta hay hí cái tỷ số là đầu tuần nha cái này về sinh ngân là xuân outline cái số cái này hiện ngay tổ lục ta anh làm cái ngay bắt tổ lục ta cái này về thì làm con ta base tụ chụp xuống cái này sinh về cần nó cốc patang kan 5 zone kan slope down tani xuống mỗi cái này gần là để patang là hí kan base tụ kan tani alo chả được cái này bỏ tiếng khác người ta sẽ cái chú khi nào làm gì đấy tôi nói trả được cái chỉ mà hiện ý dấu về trình độ được hết trả lại chú cái nào cũng sắm nan mấy cái anh thì có ta chuẩn cái này hiện là cốc có ta chuẩn Severin kan tidak Severin kalah nanti clean nanti fight yang tutup kan lagi ini niam teh nanti sansu alak slope dia turun hisap telbok tan mo ai sangat dia nanti slope cerita hela be tham ra don ta chuan hei hi a foundation ang tu khan agar lian khan an mar photanga ada ki ma ar lo po thei thaw masala chung lam hi la tam ma gon uangin tlem kan ti ar don tai tlem ar khan chungi nakita ron super tur lan hi ana pui don tan mo a mel ka are mu don ho tan suan hiam lam pukan la le kan gar ke so khan na ai te khan kan no se langaนี่นอสันพกง่ายตัวเราตาเรียนข้างจุ่มลำกันนกตัวแบบนี้สวนไอ้เจ๊กันข้าวยังนั่นไปฝันจงแต่พันสลบที่ลงไป
mỗi cái chú là mấy là bằng ai để cần nó réo đó nè chú nè 1.5 mm cần nó lại chứ à cái này chắc cái chú cần nó là bằng cái nào cần safe nào hay cái làm smooth tụt rồi chuan thì ai để phải cần nó vẫn sẽ là thì cái phần alo như vậy lại lại bằng gì chỉ mà cái này người ta này bằng cả cái gì nó lại đâu này zero rồi tết tiền rồi kalau là tham lek lek teh hàng chục to apa chục yang berapa kalau kita tak thì các bạn sẽ về chỉ nào mẹ bà khăn muốn lấy muốn cho mít tây vài về chỉ nên về lắm thì các sẽ về lắm thì các trái cho đó nếm thì được nên về bằng tay xoắn phụ lâu lại một xoắn thì hàng tiếp theo chỉ là xoắn tụ cùng làm khác cần nó lấy bằng tay thì buộc lại thì thấy thôi mà sẽ là cái foundation tụ các bạn xem về rất là quan trọng tuần chung mặt xoắn tiến này anh lắc lộn một tuần sinh về khác lệ cũng quý cô hoa lắc thế à nghĩa là mình đang miền tổ xa hoa lòng ta hay cái này đang diệt sang tuổi đi anh buộc cả là mình này thì càng tăng ô vấn đề của bạn nó xuống cái lòng smooth tụt tuổi tiếp vào cái lòng chiang tụt tuổi khác chiang đó nó ta này thì càng đó ta sẽ xuống hay đi qua ngay đủ bụi straight in straight chọn chú straight là join in tiếng cái này bên com nông hiện thui lâu ta bên com nông thui à join straight join lại hiện trong bằng khá là tầm ta qual join hiện lại trong bằng khá tầm về lằng tầm về chế don ta này chú ông gì chú cái gì lại tắc còn nó rồi nè xí thì vẫn rồi phải don ta tiền vẫn rồi số phát à khi nào lắc stop ông nam phán ở đây thì tổ phá hàng còn sôi để rộng rộng mọi xuống các tỷ lệ ta lâu đi sâu quất ta sẽ là xuống này brushing ngang cùi phái về đây là làm chiều ngang brush ta mình ngày dùng vòng tay lúc xuyên tụ nha áp phải đâu có thể ruột lâu các làm chiều chỉnh đầu ta hay hi ở vi cái tỷ nó chăn tụ sụp hay làm thui mà rong cả thui đòn ta này hay lại bằng district cho nên lại cả thui đầu về lại làm xếp đó mà xếp với là bằng ai đòn thôi finishing tất cả chuẩn thì phán cả nó bằng xếp sẽ là mà power on thì khá là ai tên cái này là ruột sầu dễ lắm à hay là tiếp tục cấu lụt lầu tuần này kia là bắc liền à chuẩn thì khá ai tên nó vẫn dễ lắm à Yeah, we late, but this shit's fantastic. For the ages, feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Yeah, I feel so old. Gotta waste no time, gotta wait in line and the weather's so cold.
Should've brought my coat at the end of the line, all my shit untold. Messed up a lot, used to be waiting for something or someone to give me my spot. God only show you the way, it's all up to the plan and the paper and people you brought. I learned what I taught, I hope that they notice and give us a shot. I swear me team, been lying a lot, might give us away. And what is the cost? The truth that won't face, I think that we caught. I hear what you say, but jealousy rots the brain, the fame, the game. I know you a fan of me, feeling me, you can't get rid of me, calling the SWAT. Time is running out, it's been moving but we still don't have the crowd. Money in my head but not my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late but this shit's fantastic. 40 ages feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Son, got a reach inside of my backpack. Look back, what's that? Fuck that. Feeling like Bambi, scary, reach down, can't find where my nuts at. Yeah, run it back, time don't love me, rub me like I got a humpback, jump back, bite me, gonna fight me while I'm typing these on my thoughts. Yeah, and I'm done with the wild shit. Yeah, a lot more time than I could've had with Jack. Clock always ticking, but the time I'm making up better not for the doubt. Living for the thing I love. It's just all about the journey. I'm enjoying what I'm doing. Got this mission from above, like the witches I'll be brewing. Coming soon to a theater near you, not a sequel. Revenge of the Sith, yeah, bitch, that's a prequel. Time is running out, it's been moving but we still don't have the crowd. Money in my head but not my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late but this shit's fantastic. 40 ages feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours, ticking for hours. Yeah, I feel so old, can't waste no time, gotta wait in line and the weather's so cold. Should've brought my coat at the end of the line, all my shit untold. Messed up a lot, used to be waiting for something or someone to give me my spot. God only show you the way, it's all up to the plan and the paper and people you brought. I learned what I taught, I hope that they notice and give us a shot. I swear me team, been lying a lot, might give us away. And what is the cost? The truth that won't face, I think that we caught. I hear what you say, but jealousy rots the brain, the fame, the game. I know you a fan of me, feeling me, you can't get rid of me, calling the SWAT. Time is running out, it's been moving but we still don't have the crowd. Money in my head but not my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late but this shit's fantastic. 40 ages feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours. Son, got a reach inside of my backpack. Look back, what's that? Fuck that. Feeling like Bambi, scary, reach down, can't find where my nuts at. Yeah, run it back, time don't love me, rub me like I got a humpback, jump back, bite me, gonna fight me while I'm typing these on my thoughts. Yeah, and I'm done with the wild shit. Yeah, a lot more time than I could've had with Jack. Clock always ticking, but the time I'm making up better not for the doubt. Living for the thing I love. It's just all about the journey. I'm enjoying what I'm doing. Got this mission from above, like the witches I'll be brewing. Coming soon to a theater near you, not a sequel. Revenge of the Sith, yeah, bitch, that's a prequel. Time is running out, it's been moving but we still don't have the crowd. Money in my head but not my bank account. Clock is ticking fast. Yeah, we late but this shit's fantastic. 40 ages feels like it's magic. Hear the clock been haunting my dreams. It's been ticking for hours, ticking for hours.